Đây. Cảm ơn mọi người nhá. Đây. Hôm nay đặt tiêu chuẩn trồng bao cú cho mọi người. Cái nhát đầu tiên thì mình mấy cái đầu này nhát đầu tiên mình sắp xếp gọn gàng, mình đẩy nhẹ nhẹ cái nhát đầu tiên cho nó loại bỏ những cái đầu hôm này đi. Đó.